Chào mẹ, chào mọi người, welcome back to Nhi on the Move. Tuần này Nhi không có move nhưng mà sẽ là Nhi on the chair. Chủ đề tuần này sẽ gồm 2 phần. Phần 1 là Nhi muốn so sánh thuê nhà và tìm nhà ở Việt Nam và Ireland sẽ khác nhau như thế nào. Và phần 2 thì Nhi sẽ chia sẻ những cái kinh nghiệm tìm nhà của mình ở Ireland. Ok, như Nhi giới thiệu thì chúng ta sẽ đến với phần 1 đầu tiên. Thì phần 1 hôm nay chúng ta có một khách mời rất là đặc biệt. Đó là anh Tony Peter Long. Because he has been living in both Vietnam and Ireland, and he also have experiences in terms of renting places in both countries. So today I want to interview him so he can share his experience and his insights about renting accommodation in Ireland and Vietnam. So what's the differences? But first, can you introduce about yourself? Tell me to do that. Tell me. I am Nhi's fiance, and I lived in Vietnam for 3.5 years. Yes. And now we both live in Ireland again. First question, what do you think about accommodation prices between Vietnam and Ireland? I think it's hard to compare. So for me, living in a small town in Ireland, I was able to get like a pretty spacious apartment with 2 bedrooms all to myself, but obviously without the convenience of living near a city with all of the big things. But then when I moved to Vietnam and I was living in Ho Chi Minh City, I got an apartment in pretty much the middle of District 1 in Saigon. So you can't really compare a small town in Ireland to a big, huge city, you know, of 9 million people in Vietnam, and living right in the middle of it, right next to all the bars and the restaurants, and like 5 minutes walk from Bui Vien. I was actually paying in real money, I was paying about the same price for the apartment in Saigon as I was in Ireland, but the one in Ireland was a lot bigger, but you know, in a less built up area. So I don't know, for me they're about equivalent, I guess. We did have a nicer apartment in Hanoi when we moved there. It was also a 2 bedroom, really big, spacious, and it wasn't expensive. It was a similar price, but it also wasn't in the middle of Hanoi. It was like far away from the center of Hanoi. What is it? Bac Thu Liem. So I don't know if you can compare one country to another, just like the way you can't compare one town in Vietnam to another, or even one district of one city to another. You really have to take into account what's close to you. And generally, the more convenient something is, the smaller the apartment you'll get for the same price, I've discovered. But I would say if you're moving to Galway right now, no matter where you're coming from, you're going to be pretty surprised at how hard it is to find a place and how much you're going to have to pay to get something that's not very big, you know, or spacious. And I think Nhi was surprised at how old a lot of the stuff in Galway is. I think she assumed that the West, everything's brand new, and it's not. We have some really old houses that are kind of cold and stuff. Thank you. That's a really long answer for just one question. Do you think finding places to rent in Vietnam is much easier than in Ireland? Cities in Ireland can't really compare to cities in Vietnam. Like our biggest city, Dublin, the capital, is only 1.5 million, whereas Saigon and Hanoi are like 9 or 10 million each. As Galway city, where we are now, is, I think I heard 70,000 people or something like that. That's what we call a city in Ireland. And because it's quite small, there's not as many places available. You don't have as big a range of options to look at. Also in Ireland, at the moment, there is a housing crisis, and there has been for the past decade. It's really a big thing. Like anybody who lives in Ireland will know it's one of the biggest topics in our news. Every day, political parties are always attacking the government parties for not doing enough. I would say most of the people in Ireland are quite unhappy with how our government is dealing with the housing crisis. There's basically not enough houses for all of the people in Ireland. Private companies are not building enough. And it used to be in Ireland that the state would have housing schemes where
where the state would build houses for people, and that hasn't happened in a really long time. And the government now is promising that they will start doing it. And I know that I have seen that in Galway they are starting to build more houses, but it's just not quickly enough, especially when you look at the price of living in Galway. The rent to get a not very good room or a not very good apartment is really high, because basically anybody who owns these properties, there's so many people looking that they can charge what they want. So those prices are really high in Galway at the moment. So it's definitely, in Vietnam, it's easier in the sense that you can get something for a good price. Yeah, like you can set a budget, but in terms of money, yeah, Vietnam is cheaper. In terms of paperwork, I would say Ireland is a little bit easier. Because as a foreigner, I had to do more paperwork. I had to get a stamp from the police station, or my landlord has to inform the local police station. You don't have to do anything like that here. Thank you, Tony, my fiancé, for joining me today and sharing his experience and also opinion and some knowledge as well about the situation of accommodation and renting in Ireland. We also have a big news that we moving out of Galway, we're moving into Ennis, a town that's 60 minutes drive from Galway, and the middle of between Galway and Limerick. So Tony got a job there, so we're going to move there. Really lovely, peaceful, and we were so surprised that it's really beautiful. Yeah. Sure, you'll make some new videos about Ennis. Yes. Ennis and County Clare. Alright, thì trong phần 2 này Nhi sẽ chia sẻ cái kinh nghiệm của mình thuê nhà và tìm nhà ở Ireland là như thế nào. Thì Nhi đã chuyển nhà khoảng 5 lần rồi từ khi Nhi đến đây vào năm 2020. Thì Nhi có thuê nhà ở Limerick nè, ở Galway, tiếp theo là sẽ ở Ennis như Nhi có giới thiệu với mọi người. Đó, thì cái quá trình thuê nhà và tìm nhà ở Ireland thì nó cũng sẽ hơi khác với Việt Nam, và đặc biệt là những cái bạn du học sinh mới qua đây thì các bạn sẽ không biết cái thông tin như thế nào để mà tìm nhà hoặc thuê nhà. Thì hy vọng cái vlog này sẽ đem đến những cái thông tin hữu ích cho các bạn. Đầu tiên là tìm nhà ở đâu, thì cái trang web mà Nhi tin tưởng nhất ở Ireland để tìm nhà và thuê nhà đó là daft.ie. Thì daft.ie có cả app nữa, các bạn có thể tải app về. Thì ở trên cái trang web này mọi người có thể thuê nhà nguyên căn, tìm nhà để thuê nhà nguyên căn, hoặc là để share nhà với người khác, có thể là tìm hiểu thông tin về mua nhà luôn. Và cái giao diện cũng như là cái user experience của cái trang web này thì Nhi rất là thích và rất là tin tưởng hơn những cái trang web khác. Ngoài ra các bạn có thể tham khảo thêm trang web là rent.ie, nhưng mà Nhi không có thích cái giao diện của trang web này lắm và cũng không có tin tưởng lắm. Rồi thêm một cái nguồn rất là thú vị các bạn có thể tìm nhà đó là trên Facebook. Thì Facebook nó có một cái là Marketplace, thì Nhi đã tìm được một nhà ở Galway. Cái nhà Nhi ở hiện tại này là tìm được trên Facebook Marketplace đó các bạn. Thì các bạn có thể search rent hoặc là accommodation hoặc là property rent trên cái Facebook Marketplace. Tuy nhiên ở trên đó thường nó sẽ nhiều scam hơn so với cái trang daft.ie, cho nên các bạn cũng cẩn thận ha. Rồi ngoài ra thêm một tip nữa là khi mà Nhi chuyển đến một cái thành phố khác thì Nhi sẽ lên Facebook và tìm những cái group về accommodation ở cái địa điểm của thành phố đó để mình join vào, để mình có thể đăng bài, mình hỏi trực tiếp luôn. Thì như vậy nó cũng sẽ rất là nhanh. Tuy nhiên cũng một lần nữa, Facebook rất là nhiều scam, cho nên thật sự cẩn thận. Ngoài ra hỏi sinh viên Việt Nam ở Ireland, mình cũng có một cái Facebook group là Vietnamese Youth and Students in Vietnam in Ireland. Thì các bạn có thể join vô cái group này và hỏi thông tin từ các anh chị, những người đang sinh sống ở đây. Thì mọi người cũng rất là hỗ trợ nhiệt tình ở trong cái group này. Tip thứ hai, đọc thông tin thật là kỹ càng. Thì khi mà các bạn tìm nhà, tìm phòng thì sẽ có những cái thông tin ở trên Daft. Nó sẽ là bạn sẽ share với bao nhiêu người, chi phí là bao gồm cái gì và chưa bao gồm cái gì rồi, và cái thời hạn cho thuê trong bao lâu. Những cái bài đăng nào mà càng rõ thông tin chi tiết thì Nhi sẽ càng tin tưởng hơn. Rồi lưu ý thứ ba là liên hệ với chủ nhà. Như Tony cũng có chia sẻ với mọi người, cái tình trạng housing crisis ở Ireland hiện đang rất là nghiêm trọng, cho nên là một cái căn mà đăng lên thôi, một cái phòng đăng lên thôi, các bạn có thể thấy trong vòng 2-3 ngày nó sẽ là 2.000 tới 5.000 người views cái căn đó. Cho nên đầu tiên là các bạn phải rất là nhanh
Và ví dụ như nói là có tải cái app daft.ie xuống thì các bạn có thể bật cái thông báo của cái trang đó, để khi nào vừa có một cái phòng mới là nó sẽ gửi email trực tiếp đến cho bạn ngay, thì bạn có thể liên hệ với chủ nhà ngay để mình được ưu tiên hơn so với những cái người khác. Rồi khi bạn liên hệ với chủ nhà bằng email đầu tiên hoặc là bằng cái tin nhắn đầu tiên thì lưu ý nhớ giới thiệu rõ ràng về bản thân của mình. Bạn đang làm gì, đang học cái gì, học ở trường nào, đang làm công việc gì. Càng rõ ràng hơn thì chủ nhà họ càng có cảm tình, họ càng thấy hứng thú với cái application của mình hơn. Đặc biệt là khi mà bạn đọc trong cái phần description của cái căn nhà đó hoặc là cái phòng đó, nếu mà chủ nhà họ mention là họ có thích chó mèo hay là họ có một cái sở thích nào đó phù hợp với bạn, thì đặc biệt là nên nhớ nhấn mạnh những cái điểm đó khi mà bạn nhắn tin, bạn liên hệ với chủ nhà. Lưu ý tiếp theo là bạn phải đến xem nhà và nói chuyện trực tiếp với chủ nhà. Thật ra cái điều này các bạn nghĩ là điều hiển nhiên, nhưng có nhiều bạn đang ở Việt Nam chưa kịp qua đây và rất là muốn thuê nhà trước để mà ổn định, thì các bạn kiểu là chỉ video call thôi hoặc là nhờ ai đi xem giùm, thì nó không có một cái sự tin tưởng nhất định, thì rất là dễ bị scam, hoặc là có thể đến đó các bạn mới bất ngờ ra là cái khu này nó không có an toàn hoặc là nó hơi xa, nó bất tiện quá. Tốt nhất là các bạn có thể đi qua đây ở khách sạn tuần 2 tuần để đi tìm nhà, thì nên nói chuyện với chủ nhà để xem mình có hợp tính cách với chủ nhà hay không, mình đi xung quanh cái khu đó không, mà nó có thuận lợi để đi đến trường hay là đi đến siêu thị mua đồ ăn chẳng hạn như vậy. Cái tip đi xem nhà và được chọn hay không đó là một cái vấn đề nữa. Mình giống như là một ứng viên đi xin việc vậy, mình phải tỏ ra rất là thân thiện, rất là dễ thương, hòa đồng, người có trách nhiệm, và đặc biệt là đảm bảo mình sẽ trả tiền nhà đúng hạn, và mình phải tỏ ra được những cái ưu điểm đó để mà chủ nhà họ sẽ chọn mình thay vì những cái người khác. Tiếp theo là về hợp đồng thuê nhà. Thì như các bạn thấy là khi mình đi qua đây du học sinh thì cái hợp đồng thuê nhà nó rất là quan trọng, liên quan tới những cái giấy tờ sau này của các bạn làm. Ví dụ các bạn làm PPS number hay là các bạn chuyển qua STEM, lưu ý rõ ràng cái tên của mình có chính xác hay không, cái địa chỉ và mọi thứ chính xác trên hợp đồng. Các loại scam các bạn thường gặp là như thế nào? Như mình nói, Facebook là thường là cái kênh có nhiều scam nhất. Thì những cái người thường á là những cái người đi scam là không phải người Irish, người nước ngoài ở Ireland. Những người này thường không khuyến khích bạn đi xem nhà nhưng lại push bạn phải chuyển khoản trước. Và đặc biệt có một lần Nhi đi đến một căn nhà để xem giùm một chị bạn. Cái người này họ nói là Nhi có hỏi là ở đây bao nhiêu người ở, thì họ bảo là có 3-4 người hiện tại đang ở, nhưng mà khi Nhi bước vào phòng bếp hoặc là bước vào cái phòng thì nó rất là ngăn nắp và cảm giác như là không có một ai đang ở đó vậy. Thì các bạn cũng sẽ, mình bước vào mình sẽ lưu ý những cái điểm này để mình biết là họ đang scam mình hay không. Có thêm một loại scam nữa là họ bảo họ hiện tại không có chìa khóa, nhưng mà khi mà ngày bạn mua vào thì họ sẽ gửi chìa khóa cho bạn. Thì đây cũng là một loại scam thường gặp, nên các bạn tránh cái trường hợp này. Và ở bên đây thường có một cái trường hợp nữa gọi là sublet, có nghĩa là họ thuê lại cái nguyên cái căn nhà đó từ chủ nhà chứ không phải là họ là chủ nhà. Thì khi mà bạn thuê những cái căn sublet như thế này, bạn phải rất rõ ràng về vấn đề hợp đồng, tại vì có thể nó lấy tiền của bạn xong rồi nó bỏ trốn. Thì chủ nhà do bạn không làm việc trực tiếp với chủ nhà thì bạn phải là người chịu cái hậu quả đó. Rồi một vài cái khu thì cái an ninh của nó không tốt, cho nên giá của nó sẽ thấp hơn những cái khu khác. Cho nên các bạn khi mà thấy các bạn kiểm tra giá nhà và nó thấp hơn nhiều so với những cái khu khác thì các bạn nên kiểm tra lại là tại sao nó thấp như vậy. Bạn nên lưu ý về cái phần an ninh. Tiếp theo về cái bills, cái phần điện nước, thì nhiều khi trong hợp đồng họ bảo là tiền điện nước sẽ chia theo đầu người, nhưng bạn phải làm rõ với họ là tiền điện nước trung bình mỗi tháng khoảng bao nhiêu. Tại vì bình thường trung bình bên đây nếu mà tính với mỗi người thì khoảng 50 euro một tháng, nhưng mà nếu bạn không nói rõ từ đầu thì họ có thể charge bạn là 100 và 200, rất là bình thường. Cho nên bạn phải rất clear về cái vấn đề bills nếu bạn không bao gồm trong cái giá thuê nhà. Nhi hy vọng rằng những cái thông tin trên sẽ giúp mọi người dễ dàng hơn trong việc tìm hiểu và quyết định và thuê nhà ở Ireland. Đặc biệt là những bạn du học sinh mới qua đây thì rất là bỡ ngỡ, chưa biết gì hết. Vì những cái tips của Nhi chia sẻ thì hy vọng các bạn sẽ tìm được nhà với một mức giá vừa phải, tìm được một cái người chủ dễ thương để tìm hiểu hơn về văn hóa Ireland. Cảm ơn mọi người đã ủng hộ và theo dõi Nhi on the move 2 tuần vừa qua. Thì hy vọng mọi người sẽ follow tiếp theo cái hành trình của Nhi ha. Hẹn mọi người vào vlog tuần sau nhé.